Thưa quý vị thân mến, Mạnh Thắng xin gửi tới quý vị nhạc phẩm Đẹp Mái Đình Nàng Đông Cao, soạn lời Nguyễn Công Xuân, theo điệu Đào Liễu. Xin mời quý vị đón nghe. Khách về thăm đất Đông Cao, tháng hai lễ hội ghé vào đình Đông. Đình nàng đẹp mãi cùng sông, trùng tu nâng cấp tô hồng xóm thôn. Đẹp mãi đình nàng Đông Cao đến thương là đây. Đẹp mãi đình nàng sử vàng đã trao sang người di tích, rạng rỡ đình làng, rạng rỡ quê hương. Vui ngày đón khách, đón khách thật phương. Trai gái trẻ ý già Đồng người cao sớm hôm mừng vui, trai gái trẻ ý già đình nàng xây xong toàn dân dương thành. Hoa quả quê mình dâng lén tâm hương, ơn người vì nước, vì nước, vì dân. Trùng tu đình mới hoàn thành, mái cong mái đỏ xây xanh thẳng hàng. Đông Cao đổi mới khang trang, xây đình rộng mở rộn ràng trẻ thơ. Đón khách nghi xa ý gần, Đồng Cao xóm thôn mừng vui. Đón khách nghi xa ý gần, khách từ bốn phương tụ về rất sớm. Trọng lắng tràn hòa, không quản đường xa, khách nghỉ về dự lễ, dự lễ bình Đông nghi. Tình nghĩa đậm đà, nét quê từ đây. Tình nghĩa đậm đà, dịu dàng nét quê, dịu dàng tà áo. Trong lắng tràn hòa, đẹp mãi quê hương. Vui mừng đón khách, đón khách thật mừng.